Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh trung thu nhưng mà với cái nhân khoai môn chay ha. Bánh thì lên màu đẹp, mềm ngon và mình để được lâu nữa. Cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon nha. Đầu tiên là mình chuẩn bị cái phần nhân. Thì mình có ở đây một củ khoai môn cao, các bạn gọt cho sạch rồi mình rửa sạch. Để có màu đẹp và ngon thì mình dùng thêm 2 củ khoai lang tím. Rồi bây giờ các bạn sẽ chẻ đôi củ khoai ra để mình sắc cho nó dễ nha. Khoai môn cao thì mình làm nó sẽ thơm và nó có cái bột ngon hơn. Rồi cái cắt miếng nhỏ nhỏ lại để nấu cho nó chín. Các bạn sẽ cho hết cái phần khoai môn mình đã sắc vào trong cái nồi lớn. Tiếp theo thì mình sắc cái củ khoai lang luôn. Khoai lang tím này nó có nhiều tinh bột, mình làm vào cái phần nhân nó có cái độ bột ngon nè, và kết hợp thêm độ dẻo của khoai môn nữa. Sẽ cho nước vô ngập khoai nha. Các bạn sẽ nấu cho nó sôi lên. Đây là phần khoai mà mình nấu được 15 phút rồi nè. Cho nước ngập nhiều thì nấu nó nhanh chín lắm. Các bạn thấy nó chín nhừ mềm hết là được. Tiếp theo là mình dùng ở đây 400g đường ha, để chút cho vào trong nhân khoai. 50g bột nếp. Bên đây là nửa muỗng cà phê muối nha. Khi mà khoai nó nguội bớt rồi các bạn sẽ cho hết vô trong cái cối sinh tố. Với 800g khoai thì mình dùng 400g đường. Tỷ lệ là 2 khoai và 1 đường là mình thấy nhân nó ngọt ngon á. Dằn thêm muối cho nó đậm đà. Xay cho phần này nó nhuyễn mịn ra. Thì khi mà nó mịn các bạn làm nhân phần nhân của mình nó sẽ mịn ngon. Còn nếu không xay là nó không ngon nha. Cho hết ra trong cái chảo, dùng cái chảo chống dính mình sên cho nó dễ. Bắt lên trên bếp nha. Các bạn đảo sên cái để sên nhân cho nó bóng ngon thì mình thêm vào trong đây 50g dầu ăn là tương đương là 5 muỗng canh. Lúc đầu thì các bạn để lửa lớn nha, cho phần khoai này nó bốc hơi nhanh thì mình sên nó mới nhanh được. Khi mà bắt đầu nó sệt thì nhớ là mình khuấy đều ha, không thôi là nó đóng ở dưới đáy chảo và nó khét. Lúc này có thể bớt lửa lại được rồi, tại vì khoai nó cũng sệt rồi đó. Các bạn cứ để yên, mình sên tiếp cho nó khô lại. Cứ thỉnh thoảng là mình đảo sơ cái đáy chảo một cái. Sên nhân thì nó lâu cho nên các bạn cũng có thể chuẩn bị trước một ngày. Mình sên một hồi mình thấy bắt đầu khoai nó sệt lại và nó dẻo vậy nè. Lúc này các bạn sẽ cho hết bột nếp vô. Bột nếp này là mình dùng bằng bột nếp sống bình thường, không có cần bột nếp chín, cho nên các bạn cho vào mình sên cho nó chín nha. Đừng có để cho nó khô quá thì mình cho vô nó không có kịp chín bột mà nhân nó đã bị khô rồi. Phần nhân mình sên mình thấy nó dẻo vậy là được rồi nè, nó khô ráo vậy là được rồi, rồi mình tắt bếp. Nhưng nó còn nóng thì các bạn cho nó vô cái màng bọc, mình bọc nó lại cho nó đừng có bị khô nhân. Bọc thì mình để đây và mình chờ cho nó nguội. Có thể là làm trước thì cho vào ngăn mát tủ lạnh. Quay qua bên đây thì mình dùng ở đây là 250g bột mì đa dụng, loại nào cũng được. Bên đây là 180g nước đường, muối, 30g dầu ăn, bơ đậu phộng và nước tro tàu. Mình sẽ dùng 1 muỗng cà phê bơ đậu phộng giúp cho cái vỏ bột nó thơm hơn. 1 muỗng cà phê nước tro tàu giúp cho vỏ bột của mình nó lên màu đẹp. Muối và dầu ăn nữa nè, mình cho hết vô trực tiếp luôn ha. Nước đường cũng cho vô luôn. Cái lượng nước đường này có thể thay đổi. Nếu mà chút mình trộn vô mà mình thấy nó hơi khô thì có thể tăng thêm chút nước đường. Bây giờ các bạn cứ trộn đều cho phần bơ này nó tan đều ra là được rồi. Rồi cái mình lấy bột mình cho vô. Các bạn sẽ cho từ từ vô nha. Đối với cái bánh ngọt thì cái phần bột mình không có được nhồi, mà mình chỉ cần trộn cho nó đều thôi. Rồi mình trộn cũng từ từ thôi ha. Cái động tác mà mạnh tay là bột của mình nó sẽ bị chai thì cái bánh nướng ra nó mất nét, không có đẹp. Rồi các bạn sẽ dùng tay mình chỉ cần bóp lại để cho cái hỗn hợp này nó quyện đều. Và phần bột này phải dẻo mịn, mềm tay thì cái bánh của mình nướng ra nó mới mềm ngon, đừng có cứng quá.
Sẽ đậy kín, mình để yên nửa tiếng cho bột nó nở. Phần nhân á, sau khi mà nó nguội rồi á, mình sẽ chia ra 10 phần ha. Mình cho ở đây á, là hạt điều và hạt dưa. Các bạn có thể cho thêm hoặc là không cho thì tùy ý à. Mình thêm vào trong ở giữa để tạo cái phần nhân cho bánh thì nó cũng ngon hơn. Bánh á, mình làm 100g thì nhân á, là mình làm 60g, còn bột á, là mình làm 40g nha. Cứ vo đều lại. Phần bột để nghỉ xong thì bây giờ các bạn sẽ lấy nó ra. Mình sẽ xe cho nó dài dài ra để mình chia bột chứ không có nhồi ha. Các bạn sẽ chia ra 10 phần thì mỗi một viên á, là khoảng từ 40 cho đến 46g á. Vo tròn lại. Mình dùng cái miếng giấy nến để cán bột ra cho bột á, nó bóng và nó không có bị dính. Chỉ cần cán mỏng. Các bạn cán ra để chút mình gói nhân cho nó dễ đó, chứ không có cần phải cán quá mỏng đâu. Rồi bây giờ á, mình sẽ lấy phần nhân để mình gói. Cái vỏ bột này á, có hơi dày thì á, các bạn cũng có thể mình túm xong, có dư á, thì mình ngắt bớt ra, tại vì á, cái viên bột này đến 46g. Thì mình vo cho nó tròn lại cho nó bóng một chút, lăn lăn ở bên dưới cái mặt phẳng nó cho nó bóng. Phủ một chút xíu bột khô, làm cái nào á, thì các bạn đóng bánh cái đó luôn ha, cho nó đẹp á. Mình dùng cái khuôn lò xo 100g, hoa văn á, thì tùy ý nha, các bạn gắn vô rồi cái mình in bánh nè, đè xuống á, chặt xuống một chút. Rồi mình lót ở bên dưới là miếng giấy nến luôn, đè xuống thì các bạn giữ chút xíu cho nó cố định. Khuôn này á, thì dễ làm lắm, mình in là nó ra, nó không có bị dính đâu. Nhìn cái bánh nó sắc nét nè, nhìn đẹp ha. In xong hết rồi 10 cái bánh thì bây giờ các bạn chuẩn bị mình đem đi nướng luôn. Mình sẽ cho vào trong cái nồi chiên không dầu để nướng bánh. Thì mình thấy nhà ai cũng sẽ có cái nồi chiên, không có cần dùng đến lò nướng, nó tiện và nó nhanh. Nướng lần đầu 180 độ trong vòng 12 phút. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái nước quét. Mình có 1 muỗng canh nước đường, nửa muỗng canh dầu mè, trộn đều hỗn hợp lên. Nước đường hoặc là mật ong cũng được ha, hoặc là sữa tươi không đường cũng được nữa. Mình nướng xong lần đầu thì bây giờ mình kiểm tra cái bánh, mình thấy cái bánh nó chín, bột nó đục ở trên nó cái cạnh nó cũng hơi vàng vàng nhẹ nhẹ. Bánh nó chín hoàn toàn luôn ha, thì mình mới lấy nó ra và xịt nước liền để cho cái bánh nó nguội, giúp cho cái vỏ bột nó mềm và khi mình nướng tiếp nó không có bị nứt. Chờ cho nó nguội bớt thì mình hãy quét cái mặt lên. Các bạn thích cho nó có màu đẹp thì mình quét dày, còn thích cho nó có màu lợt lợt thôi thì mình quét một lớp mỏng. Quét xong thì cho vào trong cái nồi chiên không dầu để nướng tiếp lần 2 nha. Lần 2 thì mình nướng 160 độ trong vòng 8 phút. Bánh sau khi nướng xong có thể nướng thêm cái chảo 5 phút cho cái mặt đế bánh nó vàng. Sau khi mà nướng trong chảo xong thì mình sẽ chất bánh ra. Bánh này các bạn phải để ít nhất 1 ngày thì bánh mới ngon ha. Bánh qua 1 ngày thì nó sẽ lên dầu và cái vỏ bột nó mềm hơn. Còn khi mà mới nướng ra thì cái vỏ bột nó sẽ còn hơi cứng. Phần dầu ở bên trong nó cũng chưa có tôm ra bên ngoài nữa. Đối với bánh nướng nhưng ngọt thì 1 ngày là mình thấy cái vỏ bột nó đã có dầu rồi. Còn cái bánh thập cẩm thì phải 2 ngày nó mới có dầu. Bánh nó mềm ngon và có cái màu cực kỳ đẹp luôn. Mình làm bằng nước tro tàu thì cái màu sắc nó sẽ đẹp hơn và mình bảo quản cũng được lâu hơn. Đây cũng chính là bí quyết mà các thợ và làm bánh trung thu bán hàng năm luôn để dùng các bạn. Còn ngày nay thì mình thường thay bằng baking soda, nhưng mà mình thấy cái baking soda nó sẽ không có bằng cái nước tro tàu. Bánh của mình bẻ ra mềm nè, dẻo. Phần nhân phai môn nhìn cái màu sắc hấp dẫn quá ha. Bên trong mình có cho thêm hạt nữa đó, nên là nhìn rất là ngon luôn. Khoai môn thì nó dẻo rồi, kết hợp thêm hạt nữa, giòn giòn, thơm phức, ăn rất là ngon. Mình xên nhân kỹ thì mình sẽ bảo quản được lâu. Khi bánh nó nguội rồi các bạn sẽ cho vào trong hộp.
mình sẽ cất. Để ở bên ngoài thì mình để được khoảng 2 tuần nha. Cho vào ngăn mát tủ lạnh thì các bạn có thể để được 3 tuần hoặc là 4 tuần. Tại vì ở trong bột mình không có chất bảo quản, cho nên nó là không có bảo quản được lâu giống như những cái chỗ bán bánh trung thu. Bây giờ thì mình chúc các bạn ai ai cũng có được bánh trung thu ngon trong dịp Tết Trung thu này. Đừng quên đăng ký kênh, chia sẻ các video ủng hộ kênh mình nha.